Rồi, ta cắt lên trong ngoan để đi. Thằng kia mày cút ra, nó cái việc là dài ra nào. Không, ở đây. Bên này. Ôi nhìn mày đúng được răng phết đi. Vâng, quả này đúng được răng phết. Anh nóng, anh dí vừa thôi, không nóng đầu em. Dí thôi. Thôi chơi anh chơi đi, anh chơi. Ôi rồi, được đấy, phải được đấy. Ui, Yên tâm em rất là không xấu. được chưa? Em không xấu mà, nên là em không sợ. Thế giờ lại chảy máu rồi. Thôi em, nếu mà chảy máu em không cạo ở đấy đâu. Mày chơi đi. Không. Không được. Không cạo ta chỉ cắt là được. Ai bảo mày cắt này được, tao phải cạo như chứ thôi. Không. Đi chơi đi chỗ rồi. Không, anh đến cạo, anh cạo xem cho nó còn ra làm mới cho nó đỡ. Vậy tao làm mới phải đi luôn đi. Cạo xuôi đi, cạo xuôi đi mọi người. Còn mẹ thích theo em không? À không, đưa tiền đây à? Đâu À, em? đưa tiền à? Ừ. Từ từ cắt xong từ Không từ không cho. không. Rồi này Bao này. tiền? 2 củ. Được, đây Phải chuyển tiền em quên mất đường đầu tiên. Được, tôi cho đây. Quên mất đường thứ 5 rồi. Đếm đây, cầm đấy, 1. Đấy. Được chưa? Đấy, 2 củ nhá. Ok. Xong nha. Bây giờ chảy máu đầu. Chảy máu đầu em à? Không. Mấy đưa 500 này thì đưa Không, 600. không. Tí phải cạo. Bây giờ chảy máu đầu em là cứ mất tiền cứ tính tiền lên thế thôi. Rồi. Dạ. Yên tâm mình. Ý. Nào. Giống đi cô hết đấy, phải đùa đâu. Nào. Anh cứ cạo đi chơi đi, kêu em không anh nhận kêu mày. Không em chỉ để em không cạo nữa đâu. Kéo được. Không. Mày điên à, cạo đồng hoàng sạch sẽ. Không. Em Rồ sợ à? lắm, đau đầu. Sao mày Không cạo sao đau đầu gì, Yên anh tâm cắt đi. cho đàng hoàng, mày yên tâm. Đi rồi nhưng không cạo. Không, mày cứ cạo trắng không sao cả, anh đấy cạo mày đàng hoàng. Thì anh bị sao đâu con này. Anh Hải nói cho em 2 triệu em cạo lốt. Đây ngồi đây. Ngồi đây. Ngồi đây chơi luôn, sợ gì, xoắn gì. Đây đây, Về cầm em tiền. có tóc giả. Đây cầm tiền đây, anh vẫn thừa đủ đây, đây ngồi đây. Về có tóc giả lo gì đâu. Đấy, xong rồi cùng. Vậy chết. Chả gì chết cả, nhưng em chơi là chơi đẹp mà. Đây, thấy mẹ anh cắt đẹp không? Đầu tròn kia này, đây thấy cắt đầu tròn đâu. Cắt ra xinh thật. Nghe tí Thôi để tao tí à? này cạo cái Nếu lông mà mày đi em đấy. đẹp hơn tóc cũ ấy, đang tóc sơ rồi chứ. Tí nữa mày phải cạo lông mày đi nha. À tí em phải chụp ảnh tự sướng. Selfie à? Được, tí mày phải cạo lông mày đấy, tao cắt lên đàng hoàng tí. À, đấy, để. Mày điên à? Không, tao tì vào mặt mày đâu mày sợ. Không, đây này. Đấy. Khô máu. Không chơi cạo thế đâu. Ăn ra hết rồi. Em thấy chảy máu em sợ thật đấy, không chơi đâu. Không, anh cứ cạo đàng hoàng cái con này, anh cứ cạo đâu có sao đâu. Biết đâu đầu anh. Nhưng mà nó chắc chắn quá, nhưng mà nhìn cái mặt nó không hợp nhỉ. Đúng, chuẩn luôn. Mày đi dở à? Cạo đấy. Người đau ruột rồi. Ôi chơi đi, chơi đi. Chơi đi. Xoắn gì cũng chơi. Tự nhiên là cái này phải làm rồi, nó ăn con này. Tiền của anh đi ba. Tối đi bạn. Đâu có 2 triệu 50 anh em đi bạn. Đi.